Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao, ngay trước thềm Tết Nguyên đán 2026, hàng nghìn kỹ sư và công nhân vẫn đang làm việc xuyên đêm trên dải đất miền Trung và Đông Nam Bộ? Không chỉ để kịp thông xe vài đoạn đường mới, mà là để hoàn tất một mảnh ghép hạ tầng có thể tác động dài hạn đến kinh tế và logistics Việt Nam. Theo các nguồn công khai, việc đưa vào khai thác đồng loạt 5 tuyến cao tốc trọng điểm Bắc Nam và một phần tuyến Biên Hòa Vũng Tàu trước Tết không đơn thuần là hoàn thành chỉ tiêu km, mà còn phản ánh một cách điều hành quyết liệt hiếm thấy trong nhiều năm qua. Giới quan sát cho rằng đây có thể là bước ngoặt giúp giảm áp lực kéo dài trên quốc lộ 1, đồng thời mở ra các hành lang kết nối mới giữa khu công nghiệp, cảng biển và sân bay trọng điểm. Tuy nhiên, đằng sau những giải nhựa mới không chỉ là câu chuyện giao thông, mà còn là bài toán chi phí logistics, an ninh chuỗi cung ứng và năng lực cạnh tranh quốc gia trong bối cảnh kinh tế khu vực biến động. Nếu rời video này ngay lúc này, bạn có thể bỏ lỡ một bức tranh tổng thể về cách hạ tầng đang âm thầm tái định vị vai trò của Việt Nam trên bản đồ kinh tế khu vực. Chào mừng bạn đến với Hồ sơ tin tức News, kho nơi cập nhật tin tức toàn cầu, nhanh và chính xác. Phần 1. Đích thần tốc và những con số biết nói. Việc thông xe đồng loạt nhiều dự án cao tốc trọng điểm ngay trước Tết Nguyên đán 2026 không phải là một sự ngẫu nhiên mang tính thời điểm. Theo các nguồn thông tin công khai, đây là kết quả của một giai đoạn điều hành được đẩy lên mức ưu tiên rất cao với mục tiêu giải quyết những điểm nghẽn giao thông kéo dài nhiều năm, đặc biệt trên trục Bắc Nam. Trong bối cảnh các dịp cao điểm lễ Tết trước đây thường gắn liền với ùn tắc và tai nạn trên quốc lộ 1, việc xuất hiện thêm các lựa chọn di chuyển mới đang tạo ra một sự thay đổi đáng kể trong cách tổ chức giao thông đường bộ. Giới quan sát cho rằng các đoạn cao tốc như Quảng Ngãi, Hoài Nhơn, Quy Nhơn hay Chí Thạnh, Vân Phong đã bắt đầu phát huy vai trò chia sẻ lưu lượng, giúp giảm áp lực cho tuyến quốc lộ hiện hữu. Theo dữ liệu từ Bộ Giao thông Vận tải, tính đến cuối năm 2025, tổng chiều dài cao tốc đưa vào khai thác trên cả nước đã vượt mốc 3.300 km, một con số được đánh giá là chưa từng có tiền lệ trong lịch sử phát triển hạ tầng giao thông Việt Nam. Những con số này không chỉ mang ý nghĩa thống kê mà còn phản ánh tốc độ triển khai và khả năng tổ chức thi công trong điều kiện nguồn lực bị phân tán. Một điểm đáng chú ý là tiến độ của các hạng mục kỹ thuật phức tạp. Dự án Quảng Ngãi, Hoài Nhơn, theo các báo cáo công khai, đã hoàn thành hầm cao tốc dài hơn 3.200 mét, sớm hơn kế hoạch ban đầu hàng trăm ngày. Giới chuyên môn nhận định, việc rút ngắn tiến độ ở những hạng mục khó như hầm xuyên núi không chỉ giúp toàn tuyến sớm khớp nối, mà còn tạo hiệu ứng lan tỏa về mặt tổ chức thi công cho các dự án khác. Song song với đó, hệ thống trạm dừng nghỉ cũng lần đầu tiên được triển khai đồng bộ trên nhiều tuyến, góp phần cải thiện điều kiện di chuyển đường dài trong các dịp cao điểm. Ở phía Nam, việc đưa vào khai thác một phần tuyến Biên Hòa Vũng Tàu trước Tết được xem là giải pháp tình thế nhưng cần thiết nhằm giảm tải cho quốc lộ 51 vốn thường xuyên quá tải. Theo giới quan sát, dù mới chỉ là các đoạn ngắn, nhưng sự xuất hiện của những tuyến này đang đặt nền móng cho một mạng lưới giao thông có tính kết nối cao hơn, thay vì phát triển manh mún như trước. Tuy nhiên, đằng sau những tín hiệu tích cực ban đầu, câu hỏi đặt ra là tác động kinh tế dài hạn của các tuyến cao tốc này sẽ lớn đến đâu và liệu chúng có đủ sức thay đổi cấu trúc logistics quốc gia hay không? Phần 2. Logistics, chính sách và cánh cửa kết nối ra bên ngoài. Từ góc nhìn kinh tế, nhiều ý kiến cho rằng giá trị lớn nhất của các tuyến cao tốc mới không nằm ở việc rút ngắn thời gian đi lại cho người dân, mà ở khả năng tái cấu trúc hệ thống logistics quốc gia. Trong nhiều năm, chi phí logistics của Việt Nam luôn được đánh giá ở mức cao so với mặt bằng khu vực. Một phần do sự phụ thuộc lớn vào quốc lộ 1 và các tuyến đường cấp thấp kết nối cảng biển, khu công nghiệp. Việc các tuyến cao tốc Bắc Nam giai đoạn mới dần khớp nối đang tạo ra những trục vận chuyển ổn định hơn, ít gián đoạn hơn trong các giai đoạn cao điểm. Theo các nguồn thông tin công khai, tuyến cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu khi hoàn thiện toàn tuyến
sẽ đóng vai trò kết nối trực tiếp các khu công nghiệp trọng điểm Đông Nam Bộ với cụm cảng Cái Mép Thị Vải. Đây là một trong số ít cảng nước sâu trong khu vực có khả năng tiếp nhận tàu container cỡ lớn đi thẳng châu Âu và Bắc Mỹ. Giới chuyên gia logistics nhận định rằng khi thời gian và độ ổn định của vận chuyển đường bộ được cải thiện, chi phí gián tiếp như lưu kho, chở bốc rỡ hay rủi ro trễ lịch tàu có thể giảm đáng kể, qua đó nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng hóa xuất khẩu. Một yếu tố khác được nhắc đến nhiều là sự thay đổi trong cách tiếp cận chính sách đầu tư hạ tầng. Theo các báo cáo và văn bản công khai, việc điều chỉnh cơ chế đầu tư theo hình thức đối tác công tư cho phép tỷ lệ vốn nhà nước tham gia cao hơn trước đây đã giúp tháo gỡ một phần khó khăn tài chính cho các dự án quy mô lớn. Giới quan sát cho rằng, trong bối cảnh thị trường vốn còn nhiều biến động, sự tham gia sâu hơn của nhà nước có thể đóng vai trò neo ổn định, giúp các dự án không bị gián đoạn vì thiếu dòng tiền. Bên cạnh đó, việc phân cấp thẩm quyền cho các địa phương trong một số khâu triển khai cũng được đánh giá là góp phần rút ngắn thời gian chuẩn bị và xử lý thủ tục. Tuy nhiên, nhiều ý kiến thận trọng cho rằng hiệu quả lâu dài vẫn phụ thuộc vào năng lực quản lý và giám sát ở từng địa phương cụ thể. Khi các tuyến cao tốc dần hình thành mạng lưới, vấn đề không chỉ là xoay điện nhanh mà còn là vận hành đồng bộ, minh bạch và có khả năng kết nối với các phương thức vận tải khác như cảng biển và sân bay. Đây chính là tiền đề để bàn sâu hơn về giai đoạn tiếp theo, khi hạ tầng vật lý bắt đầu kết hợp với công nghệ và quản trị thông minh. Phần 3. Giao thông thông minh và những kịch bản sau mốc 2026. Khi các tuyến cao tốc mới dần hoàn thiện về mặt hình hài, một vấn đề khác bắt đầu được đặt ra rõ ràng hơn. Làm thế nào để vận hành hệ thống này một cách an toàn, hiệu quả và bền vững? Theo các định hướng công khai từ cơ quan quản lý, giai đoạn sau năm 2026 sẽ không chỉ tập trung vào việc mở thêm tuyến mới, mà chuyển dần sang nâng cao chất lượng khai thác thông qua hệ thống giao thông thông minh, thường được gọi là ITS. Đây được xem là bước đi cần thiết khi mật độ phương tiện trên cao tốc ngày càng tăng, đặc biệt trong các dịp cao điểm. Theo giới quan sát, việc triển khai đồng bộ các thành phần như camera giám sát, cảm biến lưu lượng, bảng thông tin điện tẩm thời gian thực và thu phí không dừng sẽ giúp giảm phụ thuộc vào con người trong khâu điều hành. Dữ liệu thu thập từ ITS có thể hỗ trợ phát hiện sớm sự cố, điều tiết dòng xe linh hoạt hơn và cung cấp thông tin kịp thời cho người tham gia giao thông. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng cho rằng công nghệ chỉ phát huy hiệu quả khi đi kèm với quy trình vận hành rõ ràng và cơ chế phối hợp thống nhất giữa các đơn vị quản lý. Song song với câu chuyện công nghệ là những kịch bản phát triển không gian kinh tế mới dọc theo các tuyến cao tốc. Theo các nguồn công khai, nhiều địa phương đang rà soát lại quy hoạch khu công nghiệp, logistics và đô thị vệ tinh để tận dụng lợi thế kết nối. Việc hình thành các cụm phát triển mới quanh nút giao cao tốc được kỳ vọng sẽ giảm áp lực cho các đô thị trung tâm, đồng thời tạo thêm dư địa tăng trưởng cho các vùng trước đây ít được chú ý. Tuy vậy, giới chuyên môn cũng cảnh báo rằng nếu thiếu kiểm soát, làn sóng đầu tư theo hạ tầng có thể dẫn đến phát triển dàn trải và gia tăng áp lực lên hệ thống giao thông địa phương. Một khía cạnh khác không thể bỏ qua là an toàn giao thông. Thực tế cho thấy, khi hạ tầng cho phép tốc độ di chuyển cao hơn, rủi ro tai nạn cũng có xu hướng gia tăng nếu ý thức người tham gia giao thông và công tác giám sát không theo kịp. Theo các số liệu công khai trong những kỳ nghỉ lễ gần đây, tai nạn vẫn tập trung chủ yếu tại các cửa ngõ và điểm kết nối. Điều này đặt ra yêu cầu phải kết hợp giữa hạ tầng, công nghệ và chế tài để đảm bảo cao tốc không chỉ nhanh hơn mà còn an toàn hơn. Những yếu tố này sẽ định hình các kịch bản phát triển của hạ tầng giao thông Việt Nam trong giai đoạn sau mốc 2026, trước khi bức tranh toàn cảnh được khép lại ở phần đúc kết. Đúc kết, hạ tầng sau 2026, cơ hội, thách thức và bài toán dài hạn. Nhìn tổng thể, việc đưa vào khai thác đồng loạt nhiều tuyến cao tốc trọng điểm ngay trước thềm Tết Nguyên đán 2026 có thể xem là một dấu mốc quan trọng trong tiến trình hiện đại hóa hạ tầng giao thông của Việt Nam. Theo các đánh giá thận trọng, những tuyến đường này trước hết mang lại lợi ích rõ rệt về mặt lưu thông, giúp giảm áp lực cho các trục quốc lộ hiện hữu và cải thiện điều kiện di chuyển trong các giai đoạn cao điểm. Xa hơn, chúng mở ra những hành lang kết nối mới giữa khu công nghiệp, cảng biển và sân bay, tạo nền tảng cho việc nâng cao hiệu quả logistics và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế. Tuy nhiên, giới quan sát cũng cho rằng
Hạ tầng giao thông chỉ thực sự phát huy giá trị khi được đặt trong một hệ sinh thái vận hành đồng bộ. Các cải cách chính sách, từ cơ chế đầu tư đối tác công tư đến phân cấp quản lý, đã tạo ra động lực ban đầu cho quá trình tăng tốc. Nhưng về dài hạn, hiệu quả vẫn phụ thuộc vào khả năng giám sát, minh bạch và duy trì chất lượng công trình sau khi đưa vào khai thác. Việc chuyển trọng tâm từ xây dựng sang vận hành, từ số lượng sang chất lượng, được xem là bài toán không kém phần thách thức. Bên cạnh đó, sự phát triển của hệ thống giao thông thông minh và các công cụ quản lý dựa trên dữ liệu được kỳ vọng sẽ giúp giảm rủi ro, nâng cao an toàn và tối ưu hóa dòng chảy vận tải. Dù vậy, công nghệ không phải là giải pháp duy nhất, mà cần đi kèm với ý thức chấp hành của người tham gia giao thông và sự phối hợp hiệu quả giữa các cơ quan chức năng. Trong bối cảnh đó, cao tốc không chỉ là những con đường mới, mà là phép thử cho năng lực quản trị và tầm nhìn dài hạn của Việt Nam trong giai đoạn phát triển tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng Hồ sơ tin tức News trong bản tin đặc biệt này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những phân tích rực lửa tiếp theo. Lưu ý, video này được thực hiện dựa trên các nguồn tin tức công khai và dữ liệu chính sách từ các nền tảng trong và ngoài nước. Nội dung mang tính chất phân tích, giáo dục và cung cấp góc nhìn trung lập, không nhằm mục đích công kích, bôi nhọ bất kỳ cá nhân, tổ chức hay chính phủ nào. Chúng tôi không chịu trách nhiệm cho các hành động của bên thứ ba dựa trên thông tin trong video này.